Muốn mua đồ xịn giá ngon, qua Oneway gấp chứ còn chờ chi. Chính sách hấp dẫn cực kỳ, 1 tháng đổi trả, tội gì không mua. Oneway, đơn vị phân phối điện thoại, iPad, MacBook chính hãng rẻ nhất thị trường. Cam kết giá rẻ nhất, hoàn tiền nếu ở đâu giá rẻ hơn. Tặng đầy đủ phụ kiện, 1 đổi 1 trong vòng 12 tháng lỗi nhà sản xuất. 7 ngày dùng thử miễn phí, không ưng hoàn 100% tiền máy. 30 ngày dùng thử 1 đổi 1 thoải mái, không giới hạn số lần đổi mới. Bảo hành 12 tháng, trả góp lãi suất công khai thấp nhất thị trường. Hãy nhớ đọc password tiền tỷ để được giảm giá 400k trên một sản phẩm. Áp dụng đến hết tháng 1 cho điện thoại, iPad và MacBook đến ship nhé. Xin chào tất cả quý vị và các bạn cùng đến với chương trình Đàm Đạo Lịch Sử, một chương trình chuyên nói về lịch sử được phát vào lúc 21 giờ mỗi tối chủ nhật hàng tuần trên kênh của Tuấn Tiền Tỷ. Nếu bạn đã từng tới địa đạo Củ Chi thì có lẽ bạn sẽ hiểu những lời nhận xét sau của khách du lịch Mỹ chính xác như thế nào. Địa đạo Củ Chi không dành cho những người yếu tim, trong hầm rất nóng bức, tối tăm và chật hẹp, chỉ cao hơn 1 mét và rộng 60cm. Với camera mang theo, tôi chỉ có thể bò bằng tay và đầu gối. Khi bạn đi trong đường hầm này, gần như bạn đang đi trong bóng tối. Càng ra gần cửa hầm, người tôi càng nhấp nháp mồ hôi. Tôi tự hỏi làm thế nào mà người ta có thể sống hàng tháng trong địa đạo này, khi mà mới chỉ có vài phút đối với tôi dường như đã là một thử thách khó khăn. Cùng với đó thì một lính Mỹ sau chiến tranh quay trở về thăm địa đạo Củ Chi đã phải thốt lên rằng đường hầm ở đây nó giống như đường xe điện ngầm ở New York vậy. Những lời nhận xét trên có thể cho ta thấy được việc xây dựng, sống và làm việc trong địa đạo Củ Chi nó là một kỳ tích như nào. Địa đạo ngày ấy là nơi diễn ra cuộc đấu trí cực lớn giữa bộ đội của ta và một đội quân hùng mạnh của Mỹ. Hai bên liên tục phải nghĩ ra cách để khắc chế những bài đánh của nhau. Năm 1966, Mỹ đã tổ chức chiến dịch Cái Bẫy, huy động tới 12.000 quân, một đống bách hóa tổng hợp giữa không quân, xe tăng, pháo binh để tấn công địa đạo Củ Chi. Một chiến dịch mà địch rất tự hào vào một chiến thắng. Thế nhưng đen một cái là Việt Nam đã dự đoán được điều đó trước 1 năm rồi. Thế nên mình chuẩn bị mọi thứ rất kỹ. Hệ thống đường hầm được mở rộng hơn, quy mô và hoành tráng hơn. Ngày xưa là đào hầm theo kiểu nhà nào biết nhà đó. Thế nhưng bây giờ thì các nhà được liên kết lại với nhau, thiết kế nơi ăn chỗ ngủ, kho để đồ, lò luyện vũ khí, các thứ đều được quy hoạch rất bài bản. Ngày đó khi tổ chức chiến dịch Cái Bẫy, mục đích của Mỹ là vây hãm quân du kích ở dưới Củ Chi. Nó nghĩ đơn giản rằng ở dưới Củ Chi có du kích thì cứ mang quân xuống đấy bẫy, kiểu gì cũng bắt được mấy đội du kích dễ như bẫy chuột. Thế nhưng đen một cái là ngày đó khi vừa đặt chân xuống Củ Chi, Mỹ đã bị quân của ta đánh cho không trượt phát nào. Cậy mình có quân đồng vũ khí xịn, Mỹ đã rượt đuổi đánh trả quân nhà mình như phim hành động. Thế nhưng khổ nỗi, cứ đuổi được một tí thì lại không thể tìm thấy dấu vết đâu nữa, khiến lính Mỹ ông nào ông đấy cũng sợ rụt hết cả voi, vì cứ cảm tưởng như đang đánh nhau với ma vậy. Hơn nữa là bài này quá mới, lính Mỹ lại chưa được tập luyện, thế nên không biết đối phó như thế nào. Đánh nhau một thời gian thì cuối cùng Mỹ cũng phát hiện ra được các nắp hầm của mình ở phía trên địa đạo. Ngay lập tức chúng cho bơm khói vào các cửa hầm với mục đích duy nhất là để xác định các cửa còn lại. Bản chất nó nghĩ rằng bơm khí vào như vậy sẽ khiến cho mình ở trong hầm bị ngạt thì buộc phải chui ra ở một cửa khác. Thế nhưng khi đi vào thực tế thì Mỹ mới có thể hiểu được hóa ra hệ thống địa đạo của Việt Nam quá rộng, bơm khói xuống ở cửa hầm này, thế nhưng mãi chả thấy khói nó phun ra ở chỗ nào cả. Tất cả mọi thứ đều vượt quá sức tưởng tượng của người Mỹ, khiến cho chúng phải vắt óc đi giải các bài toán mà mình đã đưa ra. Việc của lính Mỹ bây giờ là phải làm thế nào để biết được các cửa hầm, các lỗ thông hơi để lấy oxy của mình. Đơn giản vì nó hiểu không ai dại mà thiết kế đúng một cái cửa để chui ra chui vào cả. Kiểu gì cũng phải có các cửa hậu hoặc các cửa phụ khác. Cùng với đó thì không thể sống mãi dưới lòng đất mà không có oxy được, chắc chắn còn phải nhiều chỗ khác nữa. Thế nhưng khổ cái là mình ngụy trang quá tốt, thế nên mắt thường không thể nào nhìn thấy được. Các cửa hầm thì được phủ lá lên nhìn như thật, các lỗ thông hơi thì được ngụy trang bằng các ụ mối. Nhìn bằng mắt thường thì cho tiền cũng không thể nào phân biệt được đâu là ụ mối thật và đâu là ụ ngụy trang. Chính vì lý do đó mà Mỹ đã nghĩ mọi cách để tìm được cửa hầm và các ụ đó. Chỉ cần tìm được các cửa hầm hoặc chỗ lấy oxy thì dội nước hoặc bơm khí vào, kiểu gì quân mình chả chết, không chết không được. Để biết được cửa hầm của mình ở đâu, Mỹ đã phải cho người đến đeo ống nghe vào để nghe như thật, cứ như kiểu đang đo huyết áp cho mặt đất ở Củ Chi vậy. Mục đích làm như vậy để xem chỗ nào có tiếng động ở dưới thì khoanh vùng chỗ đó lại, chắc chắn chỗ đó có cửa hầm hoặc lỗ thông hơi, cứ thế tìm mà táng thôi.
Cách đó về lý thuyết thì ổn, thế nhưng trên thực tế, việc nghe ngóng như vậy rất mất thời gian, năng suất không cao bởi địa đạo Củ Chi quá rộng. Chính vì thế mà Mỹ đã dùng đến đội Berger chuyên đánh hơi của mình. Đây là giống chó Tây Đức, mỗi con thời đó trị giá cả chục nghìn đô la, được đào tạo rất bài bản, khác hẳn với chó của Lão Hạc, được phong hàm tử tế trước khi đưa sang Việt Nam. Loại này làm việc có lương, được chôn cất tổ chức lễ tang kèn trống y như người vậy. Nhiệm vụ của nó khi sang Việt Nam là cứ chỗ nào có lỗ, có hơi người bốc lên là phải đánh hơi được để báo cho chỉ huy. Điều này gây khó khăn rất lớn cho bộ đội của ta vì bị để lộ mất vị trí. Giờ phải nghĩ ra cách nào để khắc chế bọn nó, chứ không thể để chúng nó cứ tự tiện đi đánh hơi thế này thì hỏng hết bánh kẹo. Để khắc phục được bọn Berger này, lúc đầu quân mình đã nghĩ ra cách xay nhuyễn ớt khô bột tiêu, trộn lẫn vào với nhau rồi rắc vào các lỗ thông hơi. Cách này lúc đầu tỏ ra khá hiệu quả khi vô hiệu hóa được khứu giác của chó. Thế nhưng khổ một cái là hít mấy thứ đó xong, Berger đều ho sặc sụa, thế là địch lại phát hiện ra được khu ẩn nấp của mình. Bài toán một lần nữa lại khó hơn đối với bộ đội của ta. Thế nhưng rất may ngày đó là mình đã nghĩ ra cách lấy xà bông, quần áo, nước hoa của lính Mỹ để cho vào những chỗ đó. Những con Berger được đào tạo bài bản đã rất quen với mùi của những thằng sếp nó. Chính vì thế mà cứ ngửi thấy mùi đó là nó cho qua, không báo cáo gì với lãnh đạo nữa cả. Vô hiệu hóa được chó Berger bằng những thứ đã quá quen với nó. Thế nhưng thời đó thì lấy đâu ra lắm xà bông, quần áo rồi nước hoa mà để vào tất cả các lỗ thông hơi của mình. Chính vì thế mà mình đã phát động phong trào hiến kế trừ chó. Các bẫy của mình được sáng tạo ra vừa bẫy người mà vừa bẫy luôn cả chó. Các cửa hầm như này cũng là nơi để cho các sĩ quan 4 chân ăn đạn. Cứ ông nào đi lạc, đang lang thang hít ngửi là bộ đội của mình trong này lại phát cho viên đạn, làm cái đoàng cái xui cả bọt mép. Theo như tài liệu được công bố thì sau chiến dịch dùng chó đánh địa đạo Củ Chi, có tổng cộng 300 con Berger bị chết bệnh và bị du kích bắn chết. Người ta đã từng chém gió rằng chó cứ đi đến đâu là lá mơ lại mọc ra đến đấy. Đây là lý do mà một số chuyên gia ẩm thực cho rằng có lẽ Củ Chi chính là nơi đã phát minh ra bộ môn giả cầy 7 món để đỡ phải ăn món hấp cho nhạt mồm nhạt miệng. Cùng với đó thì họ cũng cho rằng việc các sĩ quan 4 chân của Mỹ thoát được khỏi Việt Nam có lẽ là do hôm đó rơi đúng vào mùng 1, chứ từ ngày 15 trở đi thì chắc là không trượt được con nào. Tất nhiên đó chỉ là suy luận của các chuyên gia khi đả xong bát rượu mận trên bàn rượu, còn thực hư có phải hay không thì vẫn chưa thấy tài liệu nào ghi chép lại. Có thể một vài người sẽ đặt ra câu hỏi là những con chó thoát được khỏi Việt Nam thì nó được sử dụng để làm gì? Theo như một vài tài liệu thì sau khi Hiệp định Paris được ký kết, chỉ có 204 trên hàng nghìn con được giữ lại để làm nhiệm vụ ở những chỗ khác. Số còn lại bị bỏ đi vì hết tác dụng. Một số con thì bị sang chấn tâm lý do lúc đi làm nhiệm vụ dẫm phải bom mìn của mình quá nhiều. Một số con thì mang bộ óc của nó lên YouTube để chia sẻ kiến thức và nấu mấy món ăn tinh thần. Dùng chó nghiệp vụ không ăn thua, Mỹ đang nghĩ ra cách bơm hơi cay vào trong hầm thông qua các lỗ mà nó biết được. Hơi cay là một loại chất không gây chết người, thế nhưng thường được dùng để chống bạo động bởi nó gây bỏng rát ở mắt, ở mũi, ở miệng khi dính phải. Đây là một thứ khiến cho bộ đội du kích của ta rất khó chịu bởi chống hơi cay trên mặt đất thì quá dễ, thế nhưng sống ở dưới hầm mà không có mặt nạ chống độc thì không có gì có thể chống đỡ nổi. Sau một vài ngày thì mình cũng nghĩ ra cách để khắc chế. Do địa đạo được thiết kế thành nhiều tầng nên mình đã sáng tạo ra các cửa sập để ngăn các tầng lại. Nếu ở tầng dưới nghe thấy tầng trên có tiếng người gào thét thì ngay lập tức đóng cửa để ngăn khí lan tỏa. Cùng với đó thì với kinh nghiệm về đông y của mình, trường hợp bị dính phải hơi cay mà không thể chạy thoát thì bộ đội của ta sẽ phải đái lên khăn tay rồi chùm lên miệng mắt mũi. Đơn giản bởi trong nước tiểu có ammoniac sẽ làm giảm đau đớn vì bỏng hơi cay. Mọi thứ các lính Mỹ cứ tưởng là cao siêu, thế nhưng thực tế lại chả có gì khó đối với bộ đội và người dân ở Củ Chi. Dùng hơi cay cảm thấy không ổn, Mỹ đã chuyển qua việc dùng nước để làm ngập hầm. Cách này thì theo như tính toán, Mỹ cảm thấy khả thi hơn rất nhiều bởi địa đạo Củ Chi nằm ngay gần sông Sài Gòn, thế nên hút nước từ sông Sài Gòn bơm vào hầm thì bố ai mà có thể chịu nổi. Rộng mấy thì rộng, hút sạch nước ở sông Sài Gòn để bơm vào thì địa đạo không bị ngập mới là lạ. Tính toán là như thế, thế nhưng khi vào thực chiến thì mọi thứ lại hoàn toàn khác. Hệ thống đường hầm dài cả 100 km, thế nên bơm nước vào thì nước bị ngấm xuống đất một phần nữa nếu có ngập thì cũng chỉ ngập được một đoạn, còn nếu không thì nó lại theo các lối đi hết ra sông Sài Gòn. Đối với Mỹ thì việc nghĩ ra trò bơm nước nó giống như việc nhân loại phát minh ra lửa vậy. Thế nhưng đối với bộ đội và người dân Củ Chi thì việc này nó giống hệt như trò trẻ con, bởi mình đã tính toán từ trước khi mình xây rồi. Chính vì thế mà có hút nước từ sông Sài Gòn bơm vào thì cuối cùng nó cũng lại chui ra sông Sài Gòn mà thôi, không có gì thay đổi cả.
Các hầm được ngăn với nhau bằng cửa chống nước, thế nên những chỗ để vũ khí đạn dược vẫn yên tâm hoạt động mà chẳng bị sao. Mỗi lần lính Mỹ dùng nước bơm như vậy là bộ đội của ta bên trong lại thường đùa nhau rằng nhấc chân lên cho ô xin dội nước rửa hầm ông ơi. Dùng nước không được, hơi cay cũng không xong. Vậy tại sao Mỹ không dùng đến bom để mà dội vào hầm? Đến lúc đấy thì mình sẽ đỡ kiểu gì? Tất nhiên là ngày đó lính Mỹ được uống sữa bổ sung DHA từ nhỏ, thế nên chả có lý do gì mà nó không nghĩ đến việc đó cả. Nó còn ném bom kiểu cao cấp hơn mình nghĩ rất nhiều. Thế nhưng kể tiếp thì lại dài quá, lại còn phải đi lo quà Tết biếu anh em Tết này nữa. Thế nên là thôi đành hẹn anh em số sau nhá. Tiện thể anh em đang xem có ai bán quà Tết hay ho thì nhớ gửi mail cho em tham khảo phát. Nếu được thì anh em có thể kết hợp bán Tết, còn không thì em chỉ cần có cái để mua tặng mọi người thôi, thế là ok lắm rồi. Vâng, và chương trình Đàm Đạo Lịch Sử ngày hôm nay xin phép được tạm dừng tại đây. Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của tất cả quý vị và các bạn. Và anh nhớ đăng ký cho kênh Tuấn Tỷ Tỷ để em đạt được 1 triệu sub đấy nha. Muốn mua đồ xịn giá ngon, qua One Way gấp chứ còn chờ chi. Chính sách hấp dẫn cực kỳ, 1 tháng đổi trả, tội gì không mua. One Way, đơn vị phân phối điện thoại, iPad, MacBook chính hãng rẻ nhất thị trường. Cam kết giá rẻ nhất, hoàn tiền nếu ở đâu giá rẻ hơn. Tặng đầy đủ phụ kiện, 1 đổi 1 trong vòng 12 tháng lỗi nhà sản xuất. 7 ngày dùng thử miễn phí, không ưng hoàn 100% tiền máy. 30 ngày dùng thử 1 đổi 1 thoải mái, không giới hạn số lần đổi mới. Bảo hành 12 tháng, trả góp lãi suất công khai thấp nhất thị trường. Hãy nhớ đọc bắt Tuấn Tiền Tỷ để được giảm giá 400k trên một sản phẩm. Áp dụng đến hết tháng 1 cho điện thoại, iPad và MacBook đến sếp nhé.